Dear Sayadaw, we would like to invite Sayadaw to start the Dhamma talk. And we would like to invite Bhante Paṭhamanātha to start the translation. And today's topic is the protector number 4. Chúng con xin kính thỉnh Ngài Sayadaw từ bi bắt đầu bài pháp thoại. Và chúng con cũng xin kính thỉnh Bhante Pháp Thắng từ bi phiên dịch sang tiếng Việt cho chúng con. Và bài chủ đề hôm nay là kinh vị hộ trì thứ 4. Sādhu, Sādhu, Sādhu. So, let us start our Dhamma talk by page homage to the Buddha, reciting Namo Tassa 3 times. Và chúng ta bắt đầu thời pháp thoại bằng cái tụng Namo Tassa đảnh lễ tới Đức Thế Tôn 3 lần. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. So, good evening to all. Today is 27 December 2021. The last of the 2021, no? Và từ đó xin chào tất cả mọi người. Hôm nay là ngày 27 tháng 12 năm 2021. So we are now talking about this Natha Sutta, no? The Protector. So that is a Buddha said, Bhikkhus live under a protector, not without a protector. One without a protector live in suffering. So that means if the ones living without protector is suffering, so that if you want to be free from suffering, or all of us want to be free from suffering, we must find or we must have the protector. Và trong bài kinh chúng ta đang tiếp tục thuyết pháp thoại của trong bài kinh Vi Hộ Trì. Và trong bài kinh Vi Hộ Trì Natha Sutta, Đức Phật có dạy rằng: này các tỷ kheo, hãy trú với Vi Hộ Trì, chớ trú không Vi Hộ Trì. Này các tỷ kheo, đau khổ là sống không có Vi Hộ Trì. Này là như vậy nghĩa là sao? Nếu mà chúng ta sống không có Vi Hộ Trì thì chúng ta sẽ gặp rất là nhiều cái sự đau khổ, mà tất cả chúng ta đều muốn thoát khỏi cái sự đau khổ. Chính vì thế chúng ta cần phải có Vi Hộ Trì. Và tiếp tục thì Ngài Sayadaw sẽ giảng cho chúng ta làm sao để có được các vị hộ trì. So according to this Sutta, there are the 10 kinds of protector. So now we are reaching the number 4 protector. So that Buddha said that Punaja Baram Bhikkhave Bhikkhu Suvacho Hodi Savacha Karanehi Dhammehi Samanagato Kamo Brakina Gahi Anusa Sane Yambi Bhikkhave Bhikkhu Suvacho Hodi Anusa Sane Ayambi Dhammo Natha Karano. That means, again, a bhikkhu is easy to correct and possesses quality that make him easy to correct. He is patient and receive instruction respectfully. Since a bhikkhu is easy to correct and possesses quality that makes him easy to correct, he is patient and receive instruction respectfully. This too is a quality that serves as a protector.
Và trong bài kinh Natha Sutta thì Đức Phật dạy chúng ta tất cả là có 10 pháp tác thành vì hộ trì. Và bây giờ chúng ta đã học xong 3 pháp tác thành vì hộ trì. Và bây giờ tiếp tục chúng ta đến pháp thứ tư. Pháp thứ tư như Pali như ngày Sayadaw vừa mới đọc, và có nghĩa đây nghĩa là gì? Lại nữa, này các tỳ kheo dễ nói, tác thành những pháp, tác thành người dễ nói, tham nhẫn và khéo chấp nhận những lời giáo giới. Này các tỳ kheo nào dễ nói, thành tựu những pháp, tác thành người dễ nói, tham nhẫn và khéo chấp nhận những lời giáo giới. Đây là pháp tác thành vì hộ trì. So this is the origin of the Buddha teaching, the fourth protetta. So there we should understand the three paths. The first one is a Bhikkhu Suvacho Hoti. Bhikkhu is easy to correct. This is the first one. But the other is a Sovasasa Karanihi Dhammi. That means the adjective for this easy to correct. So that means possessive quality that make him easy to correct. The main one is that is only one. Bhikkhu is easy to correct. This is the first one. Yes. Và đây là trong bài kinh Đức Phật dạy, và chúng ta phải chia đó ra làm 3 phần. Đầu tiên đó là Bhikkhu Suvacho. Bhikkhu Suvacho ở đây là tỳ kheo dễ nói. Và cái phần thứ hai chúng ta thấy rằng đó là Suvacha Sakara Nehi. Đó là phần này, đó là cái phần tính từ mà bổ nghĩa cho từ Bhikkhu Suvacho. Và tỳ kheo dễ nói và thành tựu những pháp tác thành người dễ nói. Thì đây là cái phần đầu tiên. And then the second word, Pali, is kamo. Kamo. Kamo means he is a patient. Patient. This is one of the quality. Và tiếp theo một từ nữa đó là từ kamo. Kamo ở đây có nghĩa là một vị tỳ kheo có cái sự kham nhẫn. And then the last one is called Padakkhina Gahi Anusasane. This is the Pali. Padakkhina Gahi Anusasane. That means receive instruction respectfully. Và tiếp nữa đó là vị tỳ kheo khéo chấp nhận lời giáo giới. So there are now already we are learning these three things. First one is easy to correct. Second one is patient. Third one is receive instruction respectfully. So from these three words, so first of all, I will explain about the kamo, patient. Và như vậy chúng ta đã được Sayadaw giải thích là 3 phần. Cái đầu tiên đó là một vị tỳ kheo dễ dạy. Và nữa đó là vị tỳ kheo có cái hạnh kham nhẫn. Và thứ ba đó là khéo chấp nhận những lời giáo giới. Và bây giờ thì ngài Sayadaw sẽ giảng cho chúng ta về cái hạnh kham nhẫn, kamo. So first one is patient. Patient is one of the protetta. So here patient is very important. How patient is important me? So that is the word. So that means Sila Samadhi Piññāna Khandi Padana Karana. The word, Pali word. Sila Samadhi Piññāna Khandi Padana Karana. That means patient Khandi is a main cause for Sila, Samadhi and Piññā. Và chúng ta bắt đầu thấy rằng kamo như là khanti hay là cái sự kham nhẫn ở đây quan trọng. Tại sao mà kham nhẫn lại làm cái pháp quan trọng như vậy? Và kham nhẫn ở đây cũng là một pháp tác thành vì hộ trì. Và kham nhẫn thì như câu Bali như Sayadaw vừa mới đọc, có nghĩa là gì? Tất cả cái nền tảng, tất cả những giới sila
định, samadhi và panya, trí tuệ. Giới, định, tuệ đều phát triển dựa trên cái gì? Dựa trên đó là khanti hay là kham nhẫn. Kham nhẫn là cái nền tảng để khởi sinh giới, định và tuệ, sila, samadhi, panya. So first of all, you will see about the sila. So to practice morality, at least we must have the khanti, patience. For example, the five precepts, that is the first one is the Paṭhamanātha, Veramani Sikkhaparam, Samadhiyami, the killing, abstaining from killing living being. So that means abstain from killing living being, not to kill the living being. So we must have patience. If you cannot patient, for example, some of the mosquito come to bite you, so you must be patient. If you cannot patient, what will happen? You just attach to the mosquito and it will die. So you also break your morality like that. Also, you cannot be patient to eat the vegetarian. So you always trying to have the meat. What will happen? So the animal will die. So this one is because of the patience. If you have the patience, you can keep your morality. So that patience is the main cause for the precept. Tại sao mà cái khanti, tại sao mà cái kham nhẫn lại quan trọng như vậy? Kham nhẫn rất là quan trọng. Ngay phần đầu tiên chúng ta thấy rằng ngay kể cả phần giữ giới về sila chúng ta cũng cần có sự kham nhẫn. Ví dụ như trong giới Paṭhamanātha, tránh xa sự sát sinh. Nếu mà không có sự kham nhẫn chúng ta khó mà có thể giữ được giới này. Ví dụ chẳng hạn như là con muỗi nó bay tới, nó đốt chúng ta, nó cắn chúng ta. Mà nếu mà chúng ta không có sự kham nhẫn thì ngay lập tức là chúng ta bắt đầu có thể giết chết con muỗi. Vì chúng ta không có sự kham nhẫn nên là cái sự kham nhẫn ở đây rất là quan trọng. Và nữa, ví dụ như là chúng ta không có thể kham nhẫn được với việc ăn chay, với việc ăn rau củ, mà lúc nào chúng ta cũng muốn ăn thịt, thì chính vì chúng ta muốn ăn thịt như vậy, ăn thì sẽ có chúng sanh chết, nên là chúng ta cũng phải có cái sự kham nhẫn ngay cả việc trong cái việc ăn uống và ăn rau củ hay là đồ ăn, chúng ta cũng phải có sự kham nhẫn và cũng phải kham nhẫn trong cái việc. Nên chính vì thế kham nhẫn là khanti ở đây rất là quan trọng. And also the next morality, this one is called the Sura Miraya Michapamadatana, no? So abstaining from taking intoxicant, like including beer or the wine or as included. But when you reach some the bar, so you cannot be patient because you have the friend and they are the taking or drinking. So you cannot be patient. What will happen? Morality. Và cũng như vậy. Và giới về tránh xa sự uống rượu bia và cái chất say Sura Miraya. Và nếu mà quý vị mà không có cái sự kham nhẫn, mà không có sự kham nhẫn này khi mà gặp bạn bè người ta uống rượu, uống bia, người ta mời rượu, mời bia. Nếu mà không có sự kham nhẫn để tránh xa cái sự uống rượu bia này, thì chắc chắn rằng quý vị sẽ đi uống rượu và sẽ theo người ta và không thể giữ được cái giới Sura Miraya này. Thì đó là cái tầm quan trọng của cái sự kham nhẫn trong giữ giới. So just I did these two actually for all the precepts, including the Bhikkhu Vinaya rule, also they must have the patience. If you do not have the enough the patience, so very difficult to keep your precept. Cũng như vậy, ngay kể cả các vị tỳ kheo cũng thế, cũng phải có sự kham nhẫn. Nếu các vị tỳ kheo không có cái sự kham nhẫn thì sẽ không thể nào mà giữ được giới của mình. And then the next one, is the sila samadhi concentration. Also the patience is a main cause.
to establish the concentration. For example, you are practicing the mindfulness of breathing meditation. So during the meditation time, so sometimes you may have the painful appear in your body, but you must be patient, and you try to focus on your meditation objects, which is the in-breath and out-breath. If you do not have the enough patience, even just a little bit of pain that your parts of the body, you will change the body posture, so your concentration will drop, and very difficult to establish the deep concentration. So that the patient is a main cause or important for the concentration. Và không chỉ là về phần giới sila và đây samadhi, về samadhi cũng vậy, về định cũng vậy, thì sự kham nhẫn ở đây cũng là cái nền tảng để phát triển định samadhi. Ví dụ như ngài Sayadaw lấy ví dụ khi trong cái sự hành thiền của chúng ta, nếu mà chúng ta không có sự kham nhẫn thì trong khi ngồi xuống có một chút đau thôi thì chúng ta lập tức là không kham nhẫn được với cái đau đó, mà không, nếu mà chúng ta kham nhẫn với cái đau này một chút, chúng ta có thể quay về hơi thở vô, quay về hơi thở ra, biết được đối tượng. Còn trong trường hợp mà không kham nhẫn thì chúng ta sẽ chạy theo và chúng ta sẽ thay đổi tư thế, thay đổi oai nghi, và tâm chúng ta chạy chỗ này chỗ kia. Nên là chính là vì vậy là cái sự kham nhẫn ở đây cũng là quan trọng, là nền tảng để phát triển định samadhi. The next one is pinya. For the pinya, the patient is a main cause. For example, if you will practice the training of the wisdom. The training of wisdom is most of the people understand is a practice the vipassana, and also they trying to have the vipassana knowledge after that mature or the vipassana made knowledge. So we read the Magga and Phala, Magga Jnana, no? The past knowledge, and Phala Jnana, future knowledge. So that's a meditator, they want to practice the training of wisdom. So certainly they want to practice vipassana meditation. They cannot be patient to establish the concentration and to discern and nama and rupa, nama material mentality and rupa materiality. They cannot be patient. They just go to the meditation center. Only the next day they want to practice the vipassana meditation. They cannot be patient. So it's possible to get the vipassana knowledge. You should consider it is impossible. You must be patient. Firstly, you should understand what is the object of the vipassana meditation. The object of the vipassana meditation is ultimate mentality and materiality. So, without knowing and seeing the ultimate mentality and materiality, how do you practice the vipassana? So it is impossible. So, to practice the vipassana meditation, firstly you must try to discern mentality and materiality, so that you must patient to know. You must patient and firstly trying to know and see the ultimate mentality and materiality. After that only you can practice the vipassana meditation. So that's the patience is very important for the training of wisdom also. Và tiếp theo nữa đó là cái sự kham nhẫn. Sự kham nhẫn rất là quan trọng cho cái sự phát triển về trí tuệ Panya. Hầu hết tất cả chúng ta ở đây đều biết rằng cái sự phát triển trí tuệ Panya ở đây nghĩa là thực hành thiền Vipassana. Thực hành thiền Vipassana và theo thứ lớp thì từ từ sẽ chứng được đạo tuệ Magga Jnana và quả tuệ Phala Jnana. Thì như vậy, nhưng mà chúng ta thấy rằng hầu hết người ta vào trường thiền, người ta không có sự kham nhẫn. Ngay cái ngày đầu tiên vào thiền viện, người ta muốn hành thiền và ngay lập tức người ta muốn hành thiền Vipassana và chứng đạo quả nhanh.
và ngay lập tức người ta muốn hành thiền Vipassana bởi vì không có cái sự kham nhẫn. Ở đây chúng ta phải hiểu rằng hành thiền Vipassana ở đây là như thế nào? Cái đối tượng của hành thiền Vipassana, đối tượng của Vipassana là gì? Đối tượng của Vipassana đó là danh chân đế, đó là sắc chân đế. Và nếu người ta không có sự kham nhẫn, không muốn thực hành theo thứ lớp để biết được, để thấy được các danh chân đế, pháp, sắc, danh chân đế và sắc chân đế, mà họ muốn chứng ngộ niết bàn, họ muốn chứng được đạo tuệ, chứng được quả tuệ, cái điều này là không thể, là impossible, là không thể chứng được. Và như vậy, nếu mà chúng ta muốn hành thiền Vipassana thực sự, Vipassana thực thụ, thì chúng ta phải làm thế nào? Chúng ta phải cố gắng để thấy được danh chân đế, thấy được sắc chân đế. Thì khi mà thấy được danh sắc chân đế như vậy thì mới là cái bước khởi đầu của sự thực hành thiền Vipassana. Và để thực hành thiền Vipassana thì chúng ta nhất định là phải có sự phải có sự kham nhẫn. Nếu mà không kham nhẫn, không thể nào mà thực hành phát triển trí tuệ được. Nên là phát triển trí tuệ cũng cần có sự kham nhẫn, và kham nhẫn là nền tảng quan trọng để chúng ta phát triển trí tuệ. So that's patience is a main cause to practice morality, concentration, and wisdom. So that the patient is one of the quality and serve as a protector. So that here is Ainwe, they explain about like I want to the one the story about the Pandit Rahula. So how does he have the patience? So Rahula is, as you know, that he is a Buddha's son, and his preceptor, the Ubejasariya, is a Pandit Sariputta, and his uncle is Pandit Ananda. So even though once Buddha laid down the Vinaya rule, the first rule is a bhikkhu, if any bhikkhu sleep, stay in the place, stay in the dwelling with the layman or the samnita, and bhikkhu gave the apati. So this is the first Vinaya rule. So before this Vinaya rule, Pandit Rahula, he sleep with the bhikkhu. Also the bhikkhu are welcome to him because he is Buddha's son. So also the bhikkhu are the welcome, and also they prefer for the Pandit Rahula sleeping. Some bhikkhu are like they arrange the rope for the Pandit Rahula as a pillow, like that. But after the Vinaya rule, bhikkhu afraid of the breaking of the Vinaya rule. So bhikkhu doesn't want to accept the Pandit Rahula to stay together. So what happened? One day's night, Pandit Rahula had no the vision or no kuti to sleep. But he is a Buddha's son. If he were complaining, also he can. But he never complain. He can be patient. And he never go to the Buddha or the Pandit Sariputta or Pandit Ananda. He just quiet. And at the night, he go to the Buddha's restaurant, like a toilet, Buddha restaurant. He sleep. How does he have the patience? We should understand. Và như vậy thì chúng ta thấy được cái tầm quan trọng của cái sự kham nhẫn đối với cái khanti đó, đối với sự phát triển của giới sila, định, samadhi và tuệ panya. Và tiếp nữa, ngài Sayadaw lấy một cái ví dụ về tôn giả Rahula. Chúng ta biết rằng chúng ta học được cái sự mà kham nhẫn của tôn giả Rahula ở đây, hay là gọi là tôn giả Rahula.
Thì khi Rahula, chúng ta biết rằng đó là Rahula là con trai của Đức Phật, và chú của Đức Phật, chú của Rahula đó chính là ngài Ananda, và thầy tế độ Upachayo của Rahula chính là ngài Sariputta, là tôn giả Sariputta. Và trước đó, trước khi mà Đức Phật đặt ra giới thì có một giới, đó là vị tỳ kheo không được phép ngủ chung mái hay là ngủ chung cốc liêu, chung nhà, chung cốc, chung trú xứ với những người chưa tu lên bậc trên như là sa di hay là cư sĩ nam. Nhưng mà trước khi mà những cái giới này được đưa ra thì lúc đó là tôn giả Rahula là thường ngủ chung cốc với các vị tỳ kheo, và do vì tôn giả Rahula là con trai của Đức Phật nên là rất là nhiều các vị tỳ kheo ai cũng chào đón, ai cũng quý mến, cũng rất là thương tôn giả Rahula. Và một số vị thì chuẩn bị chỗ nằm cho tôn giả Rahula, và một số vị thì còn gấp những cái tấm y lại làm gối để gối đầu cho tôn giả Rahula. Nhưng mà sau khi Đức Phật đặt ra chế định ra giới, đó là các vị tỳ kheo không được phép ngủ chung mái, chung nhà, chung kuti, chung cốc liêu với những người chưa tu lên bậc trên như là sa di hay là cư sĩ. Thì như vậy lúc đó đặt ra thì lúc đó tôn giả Rahula với không có cốc liêu, không có trú xứ, tại vì những cốc liêu đó dành hết cho các vị tỳ kheo và tôn giả Rahula còn là sa di, và lúc đó tôn giả Rahula cũng không dám đến để gặp Đức Phật, hay là không đến để phàn nàn, hay là đến để xin thỉnh cầu với Đức Phật, hay là đến gặp ngài thầy tế độ, đó là tôn giả Sariputta. Mà tôn giả Rahula mới im lặng và tìm đến nhà vệ sinh của Đức Phật, và tối đó, đêm đó, tôn giả Rahula đã ngủ trong nhà vệ sinh của Đức Phật, thay vì cái sự đến gặp Đức Phật và xin ngủ, hay là đến gặp ngài Sariputta là thầy tế độ. Nhưng mà tôn giả Rahula đã rất là kham nhẫn, và vì cái sự tôn trọng giới này, chính vì sự tôn trọng giới đó nên các vị tỳ kheo không dám cho tôn giả Rahula lúc đó còn là sa di vào ngủ chung. Và cũng với cái sự kham nhẫn này là tôn giả Rahula đã không đến cầu xin Đức Phật hay là ngài hay là thầy tế độ, mà tìm tới nhà vệ sinh của Đức Phật, và đêm đó tôn giả Rahula đã kham nhẫn và ngủ trong nhà vệ sinh. So the Rahula is how different with the non-the meditator. So some meditator, they come to the meditation center, they hope to get the single kuti or single room. But if they cannot get the single kuti or single room, what happens? They complain or they cannot be patient and they go back. So how different with the Pandita Rahula. So if really you want to practice the training of morality, the training of the concentration, and the training of the wisdom, you must be patient. You must be patient. The dwelling is not important. You can now know about the Pandita Rahula. He's a Buddha son. But somehow we can ask, are you the Buddha son? Are you the Buddha daughter? Are you the nephew of the Paṭhamanātha? Và như vậy ở đây chúng ta thấy rằng cái sự khác biệt giữa những hành giả thời nay với tôn giả Rahula. Chúng ta thấy là sự khác biệt ở đây đó là gì? Đó là khi mà hành giả thời nay người ta tới thiền viện thì người ta mong muốn là có những cái cốc cá nhân, có những cái cốc tốt, nhưng mà nếu không được ý muốn, không có những cái cốc riêng, không có những cái cốc cá nhân, thì người ta có thể người ta bỏ về, người ta không tiếp tục thực hành nữa. Và chúng ta thấy rằng ở đây cái sự chúng ta tới đây là để thực hành cái sự thực hành về giới, về sila, chúng ta thực hành cái sự thực hành về định samadhi, và chúng ta thực hành cái sự thực hành về trí tuệ là panya. Và ở đây chúng ta thấy rằng tôn giả Rahula đã rất là kham nhẫn và không có sự chê trách, không có than phiền gì hết, mà tôn giả Rahula đã kham nhẫn ngủ tại nhà vệ sinh. Và chúng ta cũng vậy, chúng ta phải thấy rằng chúng ta cũng cần phải có sự kham nhẫn trong sự thực hành giới, định và tuệ. So look at here now, Pandita Rahula, where did he sleep?
he only sleep the Buddha's restaurant or the toilet. Bây giờ chúng ta hãy nhìn đó. Thế là tôn giả Rahula ngủ ở đâu? Chỉ có ngủ ở trong toilet hay là trong nhà vệ sinh của Đức Phật thôi? Okay, so because of this and the story, so Buddha laid down the exception or another the Vinaya rule. So the next early the morning, and Buddha said go to the restaurant. And then Buddha they make the the Buddha the coughing sound, coughing sound. So to enter in the toilet. So and then this is also the one of the Vinaya rule. The bhikkhu, if he want to enter the toilet, so he must make the sound first. So Buddha made the sound by the coughing. So and then the Bani Rahula, he replied from the toilet. He also made the sound by the coughing. So and then the Buddha asked, who is this in the toilet? So Bani Rahula replied, I am the Rahula. Why you come the early in the toilet? So Bani Rahula replied, he do not have the place to sleep, so he have to stay in here. So and then because of this the case, the morning the Buddha said the bhikkhu to assembly the sangha, and then the Buddha lay down the Vinaya. This one is called anupinyati, the exception. So that means the first rule is the bhikkhu cannot sleep with the lead man or the samanera, who are not the bhikkhu. Anupa samana, Pali wise, who are not the bhikkhu. But the exception is a bhikkhu should not sleep the dwelling with the samanera or lay people over the 3 nights. That means we have the exception 2 or 3 nights we can sleep together. Over the 3 nights the bhikkhu have the apathy. So Buddha lay down another this rule because of this Bani Rahula story. Okay. Và cũng do sự kiện này nên là Đức Phật đã chế định ra thêm một giới nữa về sau. Và ở đây đó là khi mà Đức Phật đi vào nhà vệ sinh, trước khi vào nhà vệ sinh Đức Phật có đằng hắng có đằng hắng như vậy. Và tại vì đây cũng là một cái giới, khi mà vị tỳ kheo mà vào trong nhà vệ sinh đóng cửa thì vị tỳ kheo phải đằng hắng để xem ở trong nhà vệ sinh có ai hay không trước khi mà mở cửa nhà vệ sinh. Và như vậy Đức Phật đằng hắng, và giọng đằng hắng ở trong nhà vệ sinh phát ra là từ tôn giả Rahula cũng đằng hắng lại. Và Đức Phật mới hỏi là ai ở trong đó, thì tôn giả Rahula mới nói bạch Đức Thế Tôn là con Rahula. Và Đức Thế Tôn mới hỏi duyên cớ tại sao con lại ngủ ở đây, tại sao con lại ngủ trong nhà vệ sinh. Thì tôn giả Rahula mới kể lại sự tình. Và sáng hôm đó Đức Phật mới tập hợp tất cả chư tăng lại và chế định ra một giới nữa, đó là cái giới ngoại lệ. Giới ngoại lệ ở đây đó là trường hợp anapati, nghĩa là trường hợp ngoại lệ ở đây đó là gì? Đó là chư tỳ kheo được phép ngủ chung mái với cư sĩ nam, hay là sa di 2 hoặc là 3 đêm. Thì đó là một giới đó được đặt ra sau khi mà cái sự kiện mà tôn giả Rahula là vị sa di Rahula phải ngủ trong nhà vệ sinh, và Đức Phật đặt ra tập hợp chư tăng lại và chế định ra một cái giới nữa, đó là giới trường hợp ngoại lệ. Và cái giới gốc ở đây đó là tỳ kheo không được phép ngủ chung mái, chung cốc cùng với những người chưa tu lên bậc trên, đó là sa di hay là cư sĩ nam. Nhưng mà trường hợp ngoại lệ ở đây Đức Phật cho thêm vào phần giới ở đây, phần ngoại lệ hay là phần được phép, đó là có thể được phép ngủ chung mái, chung cốc với cư sĩ nam hay là sa di
những người chưa tu lên bậc trên 2 tới 3 đêm, và nếu mà ngủ quá 2 tới 3 đêm sẽ phạm giới, nhưng mà ngủ có thể được phép ngủ 2 tới 3 đêm. So then this one is related with the kandi, no, the kamo, the patient. The next one is a suwacho me the Bhadakina Gahi Anusasane. The next one is Bhadakina Gahi Anusasane. So that means they receive instruction respectfully. So if we want to have the product, we must try to be the good receiver, the instruction from the teacher, so that they receive instruction respectfully. It is also important. So for about this, also I want to take the Bandi Rahula also. So one day, the Buddha dwelt in the Savatthi city. So and then early the morning, Buddha dressed and also take his boat and the road and to go the town for the food. And then on that morning also Bandi Rahula, they also dressed and take the bow and the road and follow to the Buddha very closely. And then on the way, the Buddha stopped and gave the admonish to the Bandi Rahula. Rahula, all the materiality, whatever the past, future or present, internal or external, gross or subtle, inferior or superior, part or near, all material form should be seen as it really is, with the proper wisdom. This is not mine, Nidam Mama. This is not mine, Nisoha Masami. This I am not Miso Adda. This is not myself. So, like that, the Buddha gives the admonish or instruction. So, after the Buddha's instruction, Bandi Rahula, he considered, what should I do? So here also I also want to ask you. Now you already hear that all materiality should be seen as it really is, with the attention. It is not mine. This I'm not, and this is not myself. What should you do now? So but Bandi Rahula, he considered, no, I should practice meditation. I should not go to the town for the food. So he don't think about his meal for that day. He just go back on the way. He just go back and he go to the forest under the tree. He sit under the tree and he practice this meditation. So that means how does he receive the instruction respectfully? Okay. Yes. Và tiếp theo, Ngài Sayadaw tiếp tục giảng cho chúng ta về pháp tác thành điều trì nữa. Đó chính là Vadakinakahi Anusasami. Đó nghĩa là gì? Đó là khéo chấp nhận những lời giáo giới. Khéo chấp nhận những lời giáo giới ở đây, đó cũng là pháp tác thành vì hộ trì. Và ở đây thì Ngài Sayadaw tiếp tục lại lấy ví dụ về một ví dụ nữa về Ngài Tôn giả Rahula. Đó là một thời khi Đức Thế Tôn ở tại thành Savatthi Jetavana, tại tịnh xá của ông Cấp Cô Độc Anathapindika, rồi Thế Tôn vào buổi sáng đắp y cẩm y bát
đi vào thành Savatthi để khất thực. Và tôn giả Rahula vào buổi sáng hôm ấy cũng đắp y, cầm y bát và đi sau lưng Thế Tôn đi vào. Và rồi Thế Tôn sau khi đưa mắt ngó xung quanh rồi bảo với tôn giả Rahula rằng: này Rahula, bất cứ sắc pháp nào, quá khứ, vị lai, hiện tại, bên trong, bên ngoài, thô hay tế, cao hay thấp, xa hay gần, tất cả các sắc pháp phải được quan sát như thật với chánh trí tuệ. Cái này không phải là của ta, cái này không phải là ta, cái này không phải là tư ngã của ta. Thì như vậy, sau khi mà được nghe lời giáo giới, lời giáo huấn từ Đức Thế Tôn, thì tôn giả Rahula mới có một sự suy xét là hôm nay ta đã được nghe lời giáo huấn từ chính Đức Thế Tôn. Như vậy ta phải làm gì chăng? Ta phải làm gì đây? Ta tiếp tục đi bát hay là đi hành thiền? Và như vậy thì ngài tôn giả Rahula mới quyết định là không đi bát, không quan tâm đến vật thực nữa, mà đi vào xuống tới gốc cây và ngồi thiền định. Và như vậy bây giờ ngài Sayadaw cũng dạy chúng ta rằng là tất cả các pháp, tất cả các sắc pháp là quá khứ, các sắc pháp quá khứ, vị lai, hiện tại, bên trong, bên ngoài, thô hay tế, cao hay thấp, xa hay gần, tất cả các sắc pháp phải được quan sát như thật với chánh trí tuệ. Cái này không phải của ta, cái này không phải là ta, cái này không phải là tư ngã của ta. Thì ngài Sayadaw cũng dạy chúng ta như vậy. Tất cả chúng ta đang nghe ở đây, sau khi nghe xong thì chúng ta khởi ý nghĩ gì, chúng ta sẽ làm gì sau khi mà nghe ngài Sayadaw cũng dạy như vậy? Và ở đây tôn giả Rahula thì đã không đi khất thực và đã không quan tâm đến cái việc thọ thực nữa, mà tôn giả Rahula mới đi ngồi xuống gốc cây, ngồi kiết già, lưng thẳng, an chú niệm trước mặt và hành thiền. Okay, so because of that, in this the story also we should understand that Pandit Rahula receives instruction respectfully, and then he is practicing the meditation under the tree. So he sits cross the legs, and also he keeps his upper body straight. So and then during that time, then Pandit the Sariputta, he reaches near the Pandit Rahula, and he look at Pandit Rahula. Pandit Rahula body posture is suitable for the mindfulness of breathing meditation. So because he sits cross the legs, and also he keeps his upper body straight, so that Pandit Sariputta, he give the instruction how to practice. He give the instruction to the Pandit Rahula how to practice the mindfulness of breathing meditation. So, and then Pandit Rahula, he never see something to Pandit the Sariputta. Just according to Pandit Sariputta instruction, he practiced the mindfulness of breathing meditation. That means how he is easy to correct. So just according to his body posture, Pandit Sariputta correct to him to practice the mindfulness of breathing meditation. He just practiced the mindfulness of breathing meditation. He never complain. No, this one is Buddha teach me the four element meditation. I will not practice the mindfulness of breathing meditation. Something like that. He never complain. He just the accept. So that means very easy to correct. So this is one of his quality. So in this Natha Sutta also have this is suvacho, easy to correct. It is one of the quality. Và dễ dạy hay là khéo chấp nhận những lời giáo giới, và dễ dạy ở đây cũng là pháp tác thành vì hộ trì trong bài kinh Natha Sutta. Và trong trường hợp này thì trong câu chuyện tiếp theo của ngài tôn giả Rahula, thì khi mà thấy tôn giả Rahula đang ngồi, thì khi đó thì tôn giả Sariputta
mới thấy tôn giả Rahula đang ngồi dưới một gốc cây, ngồi kiết già lưng thẳng, an trúng miệng trước mặt. Và khi đó thì tôn giả Sariputta mới nghĩ rằng tư thế này là thích hợp với niệm hơi thở vô, hơi thở ra, biết hơi thở vô, hơi thở ra, hay là Anapanasati. Là tôn giả là khi đó thì ngài Sariputta, tôn giả Sariputta mới nói với giáo giới, mới dạy tôn giả Rahula rằng hãy hành thiền niệm hơi thở. Khi đó thì tôn giả Rahula với là cung kính, là khéo chấp nhận lời giáo giới và thực hành theo lời giáo huấn của tôn giả Sariputta. Thay vì tôn giả Rahula lại nói rằng thưa ngài, không, con đang thực hành thiền tứ đại, Đức Phật dạy con sẽ không thực hành thiền niệm hơi thở Anapanasati đâu. Thì tôn giả Rahula không làm thế, mà tôn giả Rahula rất là cung kính và dễ dạy và khéo chấp nhận những lời giáo giới. Thì như vậy ngay khi đó tôn giả Rahula là cung kính chấp nhận và đã hành thiền hơi thở theo lời giáo giới của ngài tôn giả Sariputta. So here also we should understand this city body posture and the straight, your upper body is suitable for the mindfulness of breathing meditation. So, okay, you can translate first. Yes. Và như vậy thì chúng ta cũng biết được rằng đó là cái tư thế, cái oai nghi, cái tư thế mà thích hợp cho việc thực hành thiền Anapanasati. Ở đây đó là tư thế ngồi và tư thế ngồi chéo chân và lưng thẳng, thì đó là tư thế thích hợp cho việc thực hành thiền niệm hơi thở Anapanasati. So now is according to the Bhante Rahula story, we should understand he have this the quality which is receive the instruction the respectfully. Second one is third one is easy to correct. He is easy to correct. So totally he have the three qualities. The first one is he can be patient. He can be patient. Second one is he receive instruction respectfully. Third one is he is easy to correct. So he have these three qualities. Because of that, he realized the Nibbana when he young, like 20 or 21 age. He became the arahant, and he escaped from the aging, sickness, and death, and he escaped from the samsara. Okay. Và trong những cái pháp các thành điều chỉ này thì Đại Đức Rahula ngài đã có đủ ba pháp này, đó là ở đầu tiên đó là cái pháp kham nhẫn, và nữa tiếp theo đó là phép cung kính hay là khéo chấp nhận những lời giáo giới, hay là cung kính chấp nhận những lời giáo giới, và nữa cái pháp thứ ba nữa đó là ngài hay là tôn giả Rahula là người dễ dạy. Thì ba cái pháp này đó là pháp kham nhẫn, chấp nhận, khéo chấp nhận, hay là cung kính chấp nhận những lời giáo giới, và pháp thứ ba đó là dễ dạy. Và tôn giả Rahula có đầy đủ ba pháp tác thành vi hộ trì này. Chính vì thế là tôn giả Rahula đã đắc được đà quả A-la-hán khi còn rất là trẻ, mới khoảng độ 20, 21 tuổi, rất là trẻ như vậy. Và khi đắc được đà quả A-la-hán thì ngài đã thoát khỏi tất cả những cái sự đau khổ vòng sanh tử, hay là sự sanh, sự già, sự bệnh, hay là sự chết, và chấm dứt tất cả những khổ đau. Và như vậy chính nhờ có ba pháp này, đó là ba pháp hộ trì này, đó là pháp chấp nhận những lời giáo giới, tôn trọng chấp nhận những lời giáo giới, kham nhẫn và dễ dạy. Nhờ ba pháp này mà tôn giả Rahula đã đạt được pháp cao thượng, đó là chứng đạo quả A-la-hán và kết thúc tất cả những khổ đau, kết thúc tất cả sanh, già, bệnh, chết và vượt ra khỏi vòng sanh tử.
So that means these three patient, receive instruction respectfully and easy to correct. These three qualities protect the Bandi Rahula from the suffering, from the suffering. So in the same way, if we want to have the protector, so we should try to have these three qualities. The first one is we must try to be patient. Whatever we have to encounter, whether good or bad, we must be patient. Second one also, we should try to receive the instruction respectfully from the teacher. And last one is also we should try to be the easy to correct person. Okay. Và như vậy, tất cả chúng ta ở đây chúng ta đều có muốn có được vị hộ trì. Và ở đây chúng ta cần đều có để muốn được có được ba cái pháp hộ trì này. Đó là cái sự kham nhẫn. Ví dụ như là trong cuộc sống chúng ta phải đối diện với nhiều thứ, cho dù nó tốt hay cho dù nó xấu, tốt hay xấu thì chúng ta đều phải có sự kham nhẫn. Và cũng như vậy, tiếp theo nữa chúng ta phải khéo chấp nhận những lời giáo giới, hay là tôn trọng, cung kính chấp nhận những lời giáo giới. Thì từ giáo giới hay là những cái lời dạy, lời giáo giới từ vị thầy của mình. Và nữa là cái pháp nữa, đó là người dễ dạy. Thì có ba cái pháp này thì chúng ta sẽ tác thánh, chúng ta sẽ có được vị hộ trì. Cái pháp này tác thành vị hộ trì cho chính chúng ta. So surrounding of the hours, surrounding of us, we can see sometimes a person. They are very difficult to see, and also they are like stubborn, so not easy to correct. So such kinds of person, even though sometimes we want to help them, but we cannot help because they are very stubborn and they are not easy to correct. So in the same way, if if we are the stubborn or the not easy to correct, how the good person can help us? They cannot help us. So that sometimes we are just hoping that someone come to help us. But even though that you are just hoping, but you are the stubborn, you are not easy to correct. How you will get the helping from the good person or good teacher is very difficult. So we also try to have this quality which is easy to correct. Cũng như vậy, chúng ta thấy rằng xung quanh mình, xung quanh chúng ta có thể thấy những cái người mà không dễ dạy, người ta rất là cứng đầu, khó dạy bảo và cũng không tôn trọng, chấp nhận những lời giáo giới. Và chúng ta thấy được những người như vậy. Và nếu mà những người ta không chấp nhận như vậy, không chấp nhận những lời giáo giới và khó dạy, cứng đầu, thì ngay cả những người tốt mà muốn chỉ bảo cho họ, muốn dạy họ cũng rất là khó, mà họ từ từ những người tốt cũng sẽ từ bỏ tại vì không dạy được họ. Và cũng như vậy, chúng ta thấy rằng mình có phải là người dễ dạy hay không, mình có phải là người dễ nhận lời giáo giới hay không. Và khi mà có được những cái lời dễ chấp nhận những lời giáo giới và dễ dạy, thì những người tốt sẽ có thể giúp đỡ chúng ta. Mặc dù những người cứng đầu đó, những người mà không dễ dạy đó, họ cứ mong muốn sẽ có những người tốt tới và chỉ bảo cho ta. Nhưng mà thực tế ra, bởi vì cái sự cứng đầu, cái sự khó dạy, không dễ dạy, nên là những người tốt, những người trí, họ cũng sẽ tránh xa và họ biết rằng họ không thể dạy được những người này. Thì như vậy, tất cả chúng ta hãy nghĩ rằng, quý vị hay là chúng ta ở đây, chúng ta có phải là người dễ dạy, là người khéo chấp nhận những lời giáo giới hay không? So because of that, the easy to correct is not only for the realization of the Nibbana, but also for the present benefit. Because I am the one, the Kabiya, he is a businessman. So one day he told me, his friend is his business is not good, but he want to help his friend, but he cannot help.
I asked why. So he said that he always trying to correct, but his friend then is not easy to correct person. So always he give the idea that his friend not accept. So that now is very difficult to have him. So that's easy to correct. This quality is not only for the realization of Nibbana, but also for this present benefit. Như vậy, chúng ta thấy rằng cái pháp mà dễ dạy ở đây, pháp hộ trì dễ dạy ở đây không chỉ những là có được cái đem lại cái sự lợi ích cho đời này, cho kiếp hiện tại này, mà nó đem có nghĩa là không chỉ thấy rằng để đem tới cái sự chứng ngộ niết bàn đâu, mà đem đến lợi ích thiết thực ngay trong cái đời sống hiện tại này. Và ngài Sayadaw có một người Kappiyā, là vị Kappiyā này thì có nói kể với ngài Sayadaw rằng là vị ấy có một người bạn đang gặp cái sự khó khăn trong công việc làm ăn, và cái chú Kappiyā này chú mới cố gắng để khuyên bảo người bạn đó, để muốn chỉ bảo hay chỉ cách cho người bạn đó. Nhưng mà chú Kappiyā đó nói với có tâm sự, có kể với ngài Sayadaw rằng là chú nói thế nào đi nữa thì vị đó cũng cứng đầu, vị đó không nghe và không chấp nhận những cái lời chia sẻ thực sự, và cũng không có cách nào để giúp vị đó vượt qua được cái sự khó khăn này. Bởi vì sao? Bởi vì vị đó là người không dễ dạy, vị đó là người cứng đầu, nên là vị đó không thể chấp nhận được những lời khuyên tốt từ người bạn hay là người Kappiyā của ngài Sayadaw. Và chúng ta thấy rằng cũng như vậy, chúng ta phải là người dễ dạy, thì đem lại cái sự dễ dạy đây cũng là pháp hộ trì. Và pháp hộ trì này không những là đem chúng ta lợi ích, là đem tới niết bàn, mà lợi ích nữa đó là lợi ích ngay trong kiếp sống hiện tại này. So according to the Paṭhamanātha Sutta, this easy to correct, patient and receive instruction respectfully are the product. So all of us, we should try to have these three qualities: easy to correct, the patient, and receive instruction respectfully. So if we have these three qualities, it will help us to have the present benefit and also to attain the Nibbana. So may all of you trying to have these three qualities. Sādhu, Sādhu, Sādhu. Và như vậy, chúng ta thấy trong bài kinh Natha Sutta hay là bài kinh vì hộ trì và pháp hộ trì thứ tư này thì có 3 pháp ở đây. Chúng ta thấy rằng đó là phép kham nhẫn, khéo chấp nhận, tôn trọng, cung kính, chấp nhận những lời giáo giới và dễ dạy. Thì như vậy tất cả chúng ta ở đây đều là mong muốn để có được 3 pháp tác thành vì hộ trì. Đó là kham nhẫn, tôn trọng, cung kính, khéo chấp nhận những lời giáo giới và dễ dạy. Và đây nó sẽ đem đến lợi ích trong đời này và lợi ích để chúng ta có thể chứng ngộ được niết bàn. Và ngài Sayadaw mong tất cả chúng ta đều có thể thành tựu được các pháp tác thành vì hộ trì. Đó là pháp kham nhẫn, đó là pháp khéo chấp nhận, cung kính, tôn trọng, khéo chấp nhận những lời giáo giới, và pháp hộ trì dễ dạy. Và như vậy chúng ta sẽ đạt được cái thành quả là an vui, lợi ích trong đời này và lợi ích của sự chứng ngộ niết bàn nữa. Sayadaw chúc tất cả chúng ta có thành tựu các pháp tác thành vì hộ trì này. Sādhu, Sādhu, Sādhu. Nam mô Buddhaya, Nam mô Dhammaya, Nam mô Sanghaya. Now it's time for question and answer. Please send your question to our chat box, Google Doc, and we will send the question to Sayadaw. If the time is still available, we will invite you to raise your hand to ask Sayadaw directly.
Bây giờ đã tới phần hỏi đáp. Ban tổ chức xin quý vị gửi câu hỏi về chatbot, Google Doc và ban tổ chức sẽ chuyển đến Ngài Sayadaw. Nếu thời gian cho phép, ban tổ chức sẽ mời đại chúng hỏi câu hỏi trực tiếp với Ngài. Sādhu, Sādhu, Sādhu. Yes, Sayadaw. So we have received the question to our Google Docs in chat box now. So I now will read in Vietnamese first, and then I will translate into English. Yes. Okay. Câu hỏi từ hành giả Huyền. Con kính bạch Ngài, con là cư sĩ tại gia. Khi con kham nhẫn với những nghịch cảnh của cuộc sống và những nghịch cảnh, những nghịch duyên đến với con, như vậy con có được gọi là vun bồi kham nhẫn parami hay không? Và xin Ngài Sayadaw dạy cho con cách vượt qua những cái nghịch duyên. Nghịch duyên này con kính trên Ngài Sayadaw. Venerable Sayadaw, I am a lay person, so in life I encounter many things which is I dislike, and many things which is not smooth in my life, like what I want. So I being patient and khanti with whatever I encounter. So is that also considered as khanti parami? Is that considered that I am accumulating khanti parami? And may Venerable Sayadaw teach me how to overcome the difficult situation, which is we don't like it, how to overcome it. Yes. First of all, is we should understand about the Khanti Bharami, no? So Khanti Bharami is also from the thing, so Sankhara Dhamma, and also the Tattva, the being. So that is a both. Sometimes is even though we like or dislike and the thing, but we must be patient. And also sometimes when we encounter the person or the difficult situation, so we should try to solve by the patient. If you cannot be patient, you may make the wrong thing, and they say about the bodily or the wrong thing, because you cannot be patient. So that if we can be patient, we also can solve this the difficult situation or the problem. So the core is also the parami. It's also the parami. Yes. Đầu tiên, Ngài Sayadaw sẽ giải thích cho chúng ta hiểu thế nào là khanti parami hay là kham nhẫn paramat. Thì tất cả ở đây, kham nhẫn paramat ở đây đến từ gì? Đó tất cả những sankaratama, tất cả những pháp hành, và đến từ những cái vật. Và như vậy tất cả những cái pháp hành ở đây, tất cả những cái vật ở đây, khi mà chúng ta đối diện với những cái nghịch cảnh, đối diện với những cảnh chúng ta không mong muốn, hay là đối cảnh gặp những cái người chúng ta không thích, hay là gặp những cái hoàn cảnh khác nhau, những cái nghịch cảnh, nghịch duyên, thì như vậy lúc đó chúng ta cần phải có cái sự kham nhẫn. Nếu không có cái sự kham nhẫn, chúng ta có thể có làm những cái hành động sai, những cái hành động về sai về thân, về khẩu, về ý. Và ở đây khi mà chúng ta có sự kham nhẫn thì chúng ta có thể giải quyết được giải quyết được những cái nghịch cảnh này. Thì như vậy cái sự pháp kham nhẫn ở đây có thể không những giúp chúng ta vượt qua được những nghịch cảnh, và nó cũng là một cái kham nhẫn paramat, khanti parami. Yes. So, but sometimes you have to encounter, but you cannot revolution. So you just be patient is cannot call the khanti parami. So that means that even though that you can revolution, but you trying to be patient. This is called the khanti. This is one case. Another one is how to solve this difficult situation or the problem made. So that is the wisdom. Pinya is also important. So that means the khanti is associated with the pinya. So also that you can be patient, and also if you have the knowledge, for example, in your daily life, you have the
knowledge about these orderly things. So, and also if you have the knowledge about the Dhamma, so both this the knowledge, orderly the knowledge and the Dhamma knowledge, it will help you to solve this difficult situation, or to overcome from these difficult situation and difficult problem. So that means how to solve this difficult situation. You must have two things. The first one is a candy. The second one is the enough knowledge. Okay. Yes. Và đây trong trường hợp của Khanti, đó là kham nhẫn ở đây. Kham nhẫn ở đây không chỉ là chúng ta ngồi một chỗ và chờ mọi thứ nó trôi qua. Và kham nhẫn ở đây, đó là kham nhẫn hay là cái Khanti mà chúng ta phải Khanti đi cùng với cái trí tuệ. Trí tuệ ở đây làm thế nào giải quyết được cái vấn đề. Đó là những trí tuệ do chúng ta học Pháp, những cái trí tuệ chúng ta học được do trong Pháp, và những cái trí tuệ thế gian nữa, những cái hiểu biết ngoài thế gian nữa, và những cái sự hiểu biết trong Pháp nữa. Và cái sự Khanti, cái sự nhẫn nại này cùng với những cái trí tuệ giúp cho chúng ta giải quyết được những cái vấn đề, những cái nghịch cảnh, những cái nghịch duyên. Thì ở đây ngài Sayadaw nói rằng đó là để giải quyết được cái vấn đề, được cái nghịch cảnh, được cái nghịch duyên. Cái chướng ngại ở đây thì chúng ta cần phải có hai. Đó là cái sự kham nhẫn, Khanti, cộng với những cái trí tuệ. Cái trí tuệ, cái sự hiểu biết, có thể là những cái sự hiểu biết trong Pháp, và cũng có thể là những cái sự hiểu biết thế gian. Và hai điều này sẽ giúp chúng ta vượt qua được những cái nghịch duyên, những cái nghịch cảnh, những cái khó khăn. Yes. So here also I want to see the one of the relative with the Khanti. So Khanti means this is someone that attack to you, but you do not have the angry dosa. You just be the patient. You can be the patient. It is called the Khanti Parami. That someone that attack to you, but you will not react to them, but you have the angry in the mind. So it's cannot call the Khanti. Can you get what I mean? Pandit, can I say again? Can you get? Yeah. Okay, yes. I will see. So that means that someone attacks you. Someone attacks you. But even though that they attack you, you are not angry. You are not angry. You just you can be patient. Whatever they do to you, you can be patient. This one is called Khanti. But sometimes someone come to attack you. You will not react to them, but you have to stay angry. So it's cannot call the Khanti. Can you get? Yes. Trong trường này, ví dụ như ngài Sayadaw lấy ví dụ ở đây khi đó ai đó muốn tấn công chúng ta, muốn làm hại chúng ta, nhưng mà với cái sự kham nhẫn, chúng ta không làm gì, chúng ta không chống lại, chúng ta không nổi sân lên, thì đó là gọi là Khanti. Và cái sự Khanti, cái sự kham nhẫn ở đây, kham nhẫn nhưng mà nhiều khi người ta đánh chúng ta, người ta tấn công chúng ta, người ta làm hại chúng ta chấp nhận, chịu, nghĩa là kham nhẫn, không phản lại, không đánh lại, không làm hại lại họ ấy. Nhưng mà trong tâm thì rất là sân, rất là tức, rất là ấm ức, thì đó thì không phải là Khanti Parami, không phải là Khanti Paramat, mà đây cái Khanti ở đây là giúp chúng ta vượt qua, chúng ta không làm gì lại và chúng ta cũng không có nổi sân trong tâm, thì như thế thì mới được gọi là Khanti Parami, kham nhẫn Paramat. Yes. Okay. Yes, Bante. Yes. Câu hỏi từ hành giả Tâm. Kính bạch ngài, con có 2 câu hỏi mong ngài có thể giúp con được sáng tỏ hơn trong quá trình tu tập. Câu hỏi thứ nhất, lộ trình một người tu tập cần phải phải hành để đạt đến giác ngộ, theo con tìm hiểu thì phải hành các đề mục thiền định, xong đó mới hành thiền lên thiền minh sát vipassana. Có cần phải có thiền chứng thì thiền sinh mới hành vipassana được hay không thưa ngài? Còn nếu họ không có các thiền chứng thì chỉ hành thiền minh sát thôi, có thể đắc đạo quả được hay không ạ? Đó là câu hỏi đầu tiên từ hành giả Tâm. Venerable Sayadaw, I have 2 questions. I want to ask Sayadaw. So in the first question, that in the practice to achieve the liberation nibbana, so I heard that everyone must practice vipassana to able to achieve the higher attainment nibbana and panya nibbana.
But I heard that we have to practice. We have to have jhana, and then after attend jhana, and then proceed to practice vipassana. But in any other way that we don't need jhana, we don't need samadhi, we don't need any jhana. We just practice only vipassana, pure vipassana. Is that able to just practice pure vipassana and then also attain liberation, attain nibbana by just practicing pure vipassana? Okay, so here is a should understand clearly about the samatha and vipassana. So according to just a question, if you see the no need the jhana, just directly go to the vipassana is a possible. But if you say no need the samadhi, so that means that the why is a different. If you say no need the jhana, but you can go directly to the vipassana, and if you can practice the vipassana well and your vipassana knowledge become mature and you will be able to realize the nibbana, it is a possible. But if you say that no need the samadhi, just go to the vipassana directly meet it is impossible. So that means samadhi is a necessary, but jhana is a, if you get the jhana, it's a better. But if you do not get the jhana, if you do not attain the jhana, it's okay, because there is another the samadhi is called the exact concentration. Kama vachara samadhi, upachara samadhi. This one is not jhana samadhi, not jhana, but also it is a concentration, the samadhi, one of the samadhi. So these two you must understand clearly: exact concentration and jhana concentration. Yes. Và như câu hỏi của hành giả Tâm ở đây, thì nếu mà hành thiền mà chứng được jhana, từ các thiền chứng bắt đầu làm nền tảng để hành thiền vipassana và chứng được các đạo quả, và thì như vậy thì như vậy là có thể có khả năng. Nhưng mà nếu trường hợp mà nói là không cần định mà để có thể hành thiền và chứng được đạo hay quả, thì cái này là impossible, cái này là không thể, đó là không thể nào mà không có định mà có thể hành thiền vipassana được. Và nữa thì trong trường hợp mà nếu không chứng jhana, không cần jhana có thể hành thiền vipassana, ở đây nghĩa là gì? Thì tối thiểu thiền sinh ở đây cần phải phát triển định lên tới cần định, hay là upachaya samadhi, hay là kama vachara samadhi, hay là upachaya samadhi, nghĩa là cần định. Thì bắt đầu từ cần định có thể hành thiền vipassana. Nhưng mà nếu mà chứng được các thiền chứng jhana thì sẽ tốt hơn. Nhưng mà nếu mà chỉ cần cần định thôi, cần định ở đây thì chúng ta phải hiểu rõ ràng cần định là như thế nào, và cần định là cần thiết, và nếu mà có được các thiền chứng jhana thì sẽ tốt hơn. Và như vậy, còn nếu mà không có định mà có thể hành thiền vipassana thì điều này là điều không thể. Yes. So to attain the nibbana, the meditator, the must practice the vipassana, and without the practice the vipassana meditation cannot attain the nibbana. This one is also we accept this the word, but without the practice the samatha meditation, or without do not have the samadhi, so cannot practice the vipassana, because the vipassana meditation object, just now I told you, vipassana meditation object is the ultimate mentality and materiality. So ultimate mentality and materiality is you cannot see as your naked eye. So that means that is without the concentration you cannot know and see the ultimate mentality and materiality. So to know and see ultimate mentality and materiality, you must have at least the exact concentration, samadhi, kama upachara samadhi. So someone say the no need the samadhi,
just go directly to the vipassana meditation meet. It is not the right, not the right. Yes. Và như vậy, khi mà chúng ta nói rằng phải hành thiền vipassana mới chứng được đạo quả, điều này là đúng, điều này là chấp nhận. Nhưng mà nếu mà ai đó bảo hành thiền vipassana hay là không cần định có thể hành thiền vipassana, điều này là không thể, điều này là không đúng, điều này là không chân chánh. Và nữa, khi mà có thể hành thiền vipassana và không có những tầng thiền, không có những thiền chứng, thì phải cần tối thiểu đó là upachaya samadhi hay là cân định. Và như nữa, chúng ta thấy rằng đối tượng như ngài Sayadaw có giảng trong bài giảng vừa rồi, thì đối tượng của thiền vipassana là gì? Đối tượng của vipassana đó là danh chân đế, đó là sắc chân đế, namarupa, danh là sắc chân đế. Và nhưng mà đối với danh, để thấy được danh chân đế và thấy được sắc chân đế là đối tượng của vipassana, chúng ta không thể thấy bằng mắt thịt được, không thể thấy bằng mắt trần được, không thể thấy bằng mắt thường của chúng ta, mà phải có định. Định ở đây tối thiểu phải là cân định thì mới có thể thấy được danh chân đế và sắc chân đế là đối tượng của thiền quán, thiền vipassana. Còn nếu mà không có định thì chắc chắn là không thể nào. Là nếu người nào nói mà không có định, không cần định, có thể hành thiền vipassana, thì cái lời nói này đó là lời nói phi pháp, lời nói không đúng, không chân chánh. Yes. Okay. Yes. Yes, Sayadaw. Yeah. Another question here, Sayadaw. So, how to control our anger when some other people attach us, and whether they attach us by words, by physical body, or by physical action. So at that time, what is at that time someone attached, and then our intention arise, anger start to arise. So should we still sitting and keep knowing the in and out breath and keep quiet and look within ourselves? Yeah, Sayadaw. So in the case somebody attached to us by words, by some scolding words or by physical action, but at that time should we just keep quiet, looking inside, knowing the breath in and out breath? At that time, is that okay, Sayadaw? Is that good to do so? Yes. So that means if the two way, the first way is if someone come to attack you by the verbally or bodily. So and then if you can stay practice the mindfulness or breathing meditation, also you can focus on the breath way. It's okay, but the other way is sometimes very difficult. So and then what should you do? You should reflect the effect, the result. Result means if this one is because of the angry, so come to attack you. So this angry, the dosa is will give him or her to the better result. But if you also react again, what will happen? So you will the better result will come to you also. But now if I will be patient, so what will happen? The better result will not come to me. So by this way you can reflect, and also you can be patient. If you cannot reflect in this way, also sometimes very difficult to be patient. So you should reflect and you should try to focus on your the meditation, the subject. It will be better. Yes. Và Sayadaw có nói ở đây, trong câu hỏi ở đây nghĩa là trong trường hợp mà có ai đó mà làm hại chúng ta, muốn làm hại chúng ta và muốn tấn công chúng ta, cho dù là bằng lời nói hay là bằng thân, bằng hành động, thì lúc đó chúng ta phải có tác ý như thế nào
Và như vậy chúng ta có thể chỉ ngồi xuống quan sát hơi thở và nhìn vào bên trong hay không? Và như vậy ngài Sayadaw nói rằng đúng như vậy thì có hai cách ở đây. Đó, đầu tiên, nếu mà chúng ta có thể giữ tâm trên cái đề mục thiền của mình, đề mục hơi thở, nhưng mà điều này có thể không có dễ dàng đâu. Nhiều lúc nó không dễ dàng làm như vậy. Chúng ta phải có cái sự tác ý, có sự quán tưởng. Cái tác ý như thế này, khi mà cái tâm sân đó, những người đó muốn làm hại chúng ta, muốn tấn công chúng ta thì tâm của họ sân. Cái tâm sân này nó sẽ cho cái quả là cái quả xấu, họ sẽ phải chịu cái quả xấu. Và cũng như vậy, nếu mà chúng ta tấn công trở lại, chúng ta làm trở lại, như là đấu trả trở lại, và tâm của chúng ta cũng sân lên, thì cũng như vậy, chúng ta sẽ cũng phải chịu cái quả xấu, chúng ta cũng phải chịu cái quả bất thiện trong tương lai. Và chính vì thế nên là chúng ta hãy kham nhẫn, chúng ta không nổi sân lên, chúng ta không tấn công lại, không làm phản đòn lại với họ, không làm ngược lại với họ. Thì như vậy chúng ta, mặc dù người đó đã tạo những quả bất thiện, nhưng mà ta thì không, ta đã không tạo thêm những cái quả bất thiện, những cái nhân không tạo thêm những cái nhân bất thiện nữa, thì chúng ta sẽ không phải chịu những quả bất thiện trong tương lai. Và như vậy, với cái sự tác ý, với những cái quán tưởng đúng đắn như vậy và như lý tác ý như vậy, cộng với như thế thì chúng ta có thể quay lại cái đề mục thiền của mình. Yes, sir. Yeah. But yes, the second part of the question, yes, here. Trong quá trình tu tập, một người cần phải hành đủ hết 40 đề mục thiền định thì mới đủ điều kiện để hành lên thiền minh sát. Được không? Được, phải không ạ? Hay hành thiền minh sát trí họ cũng chỉ cần họ vừa học, họ chỉ cần học song song, nghĩa là học song song vi diệu pháp với đủ kiến thức và sự thấy biết rõ ràng khi quán. Con hiểu như thế có đúng không ạ? Kính mong ngài Sayadaw giúp cho con được hiểu rõ con đường. Con xin kính cảm ơn ngài. Yes, Sayadaw. The question here is, Venerable Sayadaw, do the meditators need to practice completely 40 subjects of samatha, and then after complete the 40 meditation samatha meditation subject, then they proceed to practice vipassana, or they just need practice vipassana together with study Abhidhamma, and they have enough knowledge about Abhidhamma, and they see things, seeing as seeing like that in or maybe seeing as seeing, knowing as knowing, and understand Abhidhamma is not enough already to practice vipassana, or yes, they need to complete the 40 samatha meditation subject. Yes. So actually, it's if you can practice all the samatha meditation, 40 kinds of samatha the meditation, it will be better. But if you can't, also no need to practice all the 40 kinds of samatha meditation. But at least the one or a few means some are called the productive meditation, no? 4 kinds of productive meditation. So that meditation subject. So some kinds of the samatha meditation that you must practice. So also for example, the samatha meditation, if you can practice and then attain the exact concentration, after that you can go to know and see the ultimate mentality and materiality. It's also possible, but you can translate first. I will see later. Yes. Và nếu mà chúng ta có thể thực hành tất cả 40 đề mục thiền định, thực hành xong, hoàn thành 40 đề mục thiền định, sau đó tiến hành tới hành thiền minh sát hay là thiền vipassana, điều này là hoàn toàn có thể. Và nữa, nhưng mà nếu mà không muốn thì chúng ta cũng phải hoàn thành một trong số những cái đề mục thiền định. Đó là ví dụ như là 4 thiền bảo hộ ở đây. 4 thiền bảo hộ ở đây cũng rất là quan trọng, và chúng ta phải thành thành công trong một trong 40 đề mục thiền này. Vậy ít nhất là phải một vài đề mục thiền định ở đây, có nghĩa là bao gồm cả 4 thiền bảo hộ trong này. Và khi mà có đạt được định rồi ấy, thì bắt đầu chúng ta mới tiến hành có thể dùng cân định. Có cả cân định, tối thiểu phải là cân định. Thì dùng cân định này có thể hành vipassana và có thể thấy được danh sắc, thấy được các pháp như chúng đang là.
thì tối thiểu chúng ta phải đạt cân định thì mới nói đến thiền vipassana. Yes. So, because now here is I'm seeing about the samatha. So, without the concentration, actually the exact concentration is impossible to know and see the ultimate mentality and materiality. So this one is not related with the Abhidhamma knowledge. If you have the Abhidhamma knowledge or if you do not have the Abhidhamma knowledge, doesn't matter. But actually you must have the enough concentration to know and see the ultimate mentality and materiality. So if you have the enough the concentration to know and see the ultimate mentality and materiality, what will happen? So if you have the Abhidhamma knowledge, you will be very fast. But if you do not have the Abhidhamma knowledge, also you can know and see the ultimate mentality and materiality. Why? Because you have the enough the concentration. Okay? Yes. Và đây chúng ta bảo nói là nếu mà không cần định thì không thể nào mà hành thiền vipassana được. Nhưng mà ở đây chúng ta cần có định. Định ở đây tối thiểu phải là cần định. Tối thiểu là cần định thì cái định này mới đủ để chúng ta thấy được các danh chân đế, sắc chân đế, và thấy được danh chân đế, sắc chân đế ở đây mà có đủ định đây là cần định ở đây thì chưa liên quan gì đến phần học vi diệu pháp Abhidhamma. Và cho dù có biết vi diệu pháp Abhidhamma hay chưa biết vi diệu pháp Abhidhamma thì khi mà thiền sinh hành giả có đủ cái mức định cần thiết, đó là tối thiểu phải là Upachaya Samadhi, là cần định, thì hành giả ở đây sẽ thấy được danh chân đế, sẽ thấy được sắc chân đế, và nếu mà trường hợp họ đã hành thiền, họ đã biết có kiến thức về Abhidhamma, vi diệu pháp rồi thì họ sẽ tiến bộ rất là nhanh trong pháp hành. Nhưng mà nếu mà chưa có kiến thức về vi diệu pháp thì có sức định của họ vừa được có đủ nghĩa là ở đây nghĩa là tối thiểu phải là Upachaya Samadhi, là cần định, thì họ vẫn có thể thấy được danh chân đế, sắc chân đế. So that is the knowledge, two kinds of knowledge, the pariyati knowledge and paripatti knowledge. The other one is called the Sutta Maya and the Pariveda. So that means the knowledge by the learning and knowledge by the practice. There are two kinds. So knowledge by the learning, knowledge by the practice. So only the knowledge by the learning is not enough to realize the Nibbana. So based on the knowledge of learning, so mass practice. So that they call the paripatti knowledge by the practice is important. So do they have this knowledge by the practice? So that means you know or see, or penetratively you know and see the ultimate mentality and material. This one is not the learning knowledge. So we should try to understand these two very clearly, and also just Abhidhamma knowledge, learning knowledge is not enough. Also necessary the knowledge by the practice. Yes. Và chúng ta có hai cái tuệ ở đây, đó là cái tuệ do pháp học là pariyati và tuệ do pháp hành là patipati. Và như vậy chúng ta phải có hai cái này, học sau đó thực hành. Và chúng ta có Paṭhamanātha là sự thấu suốt, là cái pháp hành hay là cái sự thấu suốt ở đây. Và chỉ có cái việc học không, có sự hiểu biết không, cái pháp học không. Pháp học là quan trọng, nhưng mà cái pháp học không thì chưa có đủ để cho chúng ta thấu suốt được, để chúng ta thấy được danh chân đế, thấy được sắc chân đế. Mà để thấy được các pháp, thấy được danh chân đế, sắc chân đế, để thấu suốt được các pháp thì chúng ta phải có cái sự thực hành. Có sự thực hành ở đây. Còn nếu mà có kiến thức ở về vi diệu pháp không, kiến thức vi diệu pháp là tốt, nhưng mà mới chỉ có cái kiến thức ở đây không thì mới chỉ dừng lại đó là pariyati, là pháp học mà thôi. Và có cái pháp học ở đây, có pháp học rồi, có cái pariyati rồi, thì chúng ta phải tiếp tục đến cái patipati, đó là cái sự thực hành nữa. Và thực hành, có pháp học rồi, chúng ta phải thực hành thì chúng ta mới thấu suốt được, chúng ta mới xuyên thấu được các pháp.
mới thấy được các pháp như chúng đang là. Còn nếu mà mới chỉ có kiến thức về vi diệu pháp không thì là chưa đủ. Okay. Yes, yes, Sayadaw. Sadhu, yes. And we have another question, yes. Từ anh Giả. Tuệ An. Dear Sayadaw, sometimes I feel if I just try to be patient, I cannot overcome the difficulties. I often combine patience with consideration about what the working of karma. Sometimes I just think of disadvantages of being angry. Sometimes I rise up with metta. Should I practice khanti patience by combining it with the Dhamma quality, or just practice khanti alone? Which one is better to develop khanti parami, dear Sayadaw? Yes. Thank you, Sayadaw. Yes. Okay, so actually if the people that understand this parami, so if you fulfill the, for example, khanti parami, together the metta parami, the pinya parami, like that, all the terms are included if you fulfill the one. Because, for example, if you trying to be patient, or if you trying to fulfill the khanti parami, if you do not have the knowledge, so it is impossible to fulfill the khanti parami. So you must at least basically the knowledge about this khanti parami. This all that means is called you are if you are the fulfilling the khanti parami. At the same time, also you are fulfilling the pinya parami, the parami of the perfection of the wisdom. And also at the time, in the same time, also you are fulfilling the, for example, like a metta parami. If you do not have the metta, also you are always the very, the angry. So you cannot be patient. So and then also the khanti is also the by fulfilling the khanti parami, also the metta parami. In the same way, like the sila, the sila parami also. If you cannot keep your bodily and perfect well, so definitely you will react by the bodily or the bodily. So and then you will break your precept. So if you are fulfilling the khanti parami, also at the same time also you are fulfilling the sila parami, something like that. All are the connected, if you understand. So what are the best all are the best if you understand about this parami, how to connect each other, and also you just fulfill this khanti parami, at the same time also metta and wisdom and also morality, etc. No? Yes. Câu hỏi đây để dịch sang tiếng Việt nữa. Thưa ngài Sayadaw, thỉnh thoảng là con thấy là con chỉ có thực hành kham nhẫn thôi, để cố gắng để kham nhẫn, và con không thể vượt qua nó, kham nhẫn, mà con thường là kết hợp kham nhẫn với cái sự suy xét về cái sự vận hành của nghiệp. Và thỉnh thoảng con cũng nghĩ về cái sự bất lợi của khi mà sân lên, và thỉnh thoảng là con cũng có tâm từ, và như vậy con thực hành thiền khanti, như là cái sự kham nhẫn như vậy là với cái sự kết hợp với những cái phẩm chất, những cái pháp như vậy, thì hay là con chỉ nên thực hành mỗi kham nhẫn không thôi, thì cái nào tốt hơn? Thì để phát triển về kham nhẫn ba la mật thì ngài Sayadaw nói rằng đúng là như vậy. Thì trong nhiều trường hợp chúng ta phải phát triển cái sự kham nhẫn của chúng ta, không chỉ khi mà chúng ta phát triển cái sự kham nhẫn ở đây thì không chỉ kham nhẫn của mình đâu, mà đồng thời chúng ta cũng đang phát triển cả những phẩm chất khác nữa. Ví dụ như là chúng ta phải có trí tuệ chúng ta mới kham nhẫn được. Nếu mà chúng ta không có trí tuệ thì chúng ta chắc chắn là chúng ta sẽ không thể nào mà có được sự kham nhẫn. Và chính vì kham nhẫn với cái trí tuệ suy xét đúng đắn như vậy thì không những đồng thời chúng ta phát triển được kham nhẫn ba la mật, và chúng ta cũng phát triển được trí tuệ ba la mật. Và nữa, nếu mà không có cái tâm từ, và đồng thời phải khi mà kham nhẫn như vậy, kham nhẫn như vậy, thì chúng ta cũng phải có tâm từ là metta. Tại vì nếu không có cái tâm từ, chúng ta rất là nổi nóng, và chúng ta sẽ không thể nào mà hoàn thành được, chúng ta không thể nào mà giữ tâm
mà chúng ta không thể mà có được cái tâm kham nhẫn được, mà có cái sự tâm từ ở đây để có tâm từ thì không có cái tâm sân nổi lên, và có cái tâm từ như vậy sẽ hỗ trợ cho cái sự thực hành về Khanti Parami, đó là kham nhẫn ba la mật. Và trong cái sự thực hành kham nhẫn ba la mật ở đây thì lại có thêm đó là tâm từ ba la mật. Và lại nữa cũng không chỉ có những là tâm từ trí tuệ nữa, mà lại đồng thời cũng phải có giới ba la mật. Nếu không có giới thì chúng ta có thể sát sinh, chúng ta có thể làm những điều cái sai về thân, về khẩu sai, nhưng mà do có giới thì chúng ta lại hỗ trợ cho cái sự thực hành Khanti, đó là kham nhẫn ba la mật. Và như vậy khi mà nói về chúng ta thực hành một cái pháp ba la mật, ví dụ như ở đây đó là pháp thực hành thiền kham nhẫn, thì như vậy kham nhẫn ở đây thì nó lại có liên quan đến tất cả những cái pháp ba la mật khác, thì tất cả nó đều có mối liên hệ qua lại, hỗ trợ lẫn cho nhau. Yes, hello. Yep. So here I also want to say this something. Now all of us, all of you are listening the Dhamma talk. I am giving the Dhamma talk. What are we doing? We are the fulfilling the parami. We are fulfilling the parami. For example, now these are listening the Dhamma talk and giving the Dhamma talk are called that we are fulfilling the perfection of the wisdom, Pinya Parami. Now, at the same time, also we are the fulfilling the Khanti Parami. If you cannot be the patient, so you will not stay now, because now already the 1.5 hour, over the 1.5 hour, so long. So better you can be patient about this. So you are also fulfilling the Khanti Parami. And also they're saying that all the 10 kinds of parami. Now all of us are fulfilling the 10 kinds of perfection. So should be happy with this. Okay. Yes. Và Ngài Sayadaw nói một ví dụ nho nhỏ thôi. Đó là tất cả chúng ta, tất cả hành giả hay là tất cả mọi người ở đây đang lắng nghe Pháp. Học Pháp ở đây là chúng ta đang phát triển trí tuệ, Paramat, Panya Parami. Nhưng mà ở đây chúng ta thấy rằng bây giờ chúng ta đã ngồi rất là lâu rồi, ngồi cũng khoảng hơn 1 tiếng rưỡi đồng hồ rồi, mà chúng ta vẫn còn đang ở đây. Còn ở đây được là chúng ta phải có cái sự kham nhẫn ba la mật, Khanti Parami. Nếu mà không có cái kham nhẫn ba la mật thì chắc chắn chúng ta không còn ở ngồi đây nghe Pháp nữa rồi. Tại vì cũng lâu rồi, ngồi thời Pháp cũng tương đối dài, hơn 1 tiếng rưỡi đồng hồ rồi. Và như vậy thì không nghe Pháp ở đây không những là phát triển là trí tuệ ba la mật, mà đồng thời cũng phát triển về kham nhẫn ba la mật và vân vân. Thực ra là cả 10 ba la mật chúng ta đều đang phát triển khi mà chúng ta ngồi nghe Pháp. Yes. And yes, at all. We have another question. Tuệ An, dear Sayadaw, what does defilement round mean? Which kind of defilement does it include? Kính bạch ngài, kính bạch sư, kính bạch ngài, cho con hỏi phiền não luân có nghĩa là gì? Nó bao nhiêu loại phiền não? Kilesavata Sayadaw. Yeah, Kilesavata. What is Kilesavata mean? How many types of Kilesa, including in Kilesavata, in Paticcasamuppada? Kilesavata. Yeah, Kilesavata. Yes. Kilesavata is avijja, tanha, and upadana. Avijja, ignorance. Tanha, craving. And upadana, the clinging. These 3 are called the Kilesavata, no? Yes, yes. Và cái phiền não luôn ở đây đó là vô minh, avijja, ái là tanha, và thủ là upadana. Vô minh, ái, thủ, đó gọi là Kilesavata, hay gọi là phiền não luân. Yes. Okay. Yes, Sayadaw. Yes, yes, yes. And yes. Mà Saji, câu hỏi từ Saji. Câu hỏi 1. Một vị Saji mặc y nội thượng y rồi gấp một y thượng khác khoác ở ngoài trên vai trái, giống như tăng Già Lê đi từ chánh điện về cốc của mình buổi tối, nhưng vị ấy không có ý trộm tăng tướng, và vị ấy không nói mình là tỳ kheo, không sinh hoạt
tăng sự cùng chư tăng không nói hạ lạp thì vị ấy có bị trộm tăng tướng không ạ? Yes, Sayadaw. This question regarding the Vinaya, Sayadaw. Yes, but the Samanera, he's wearing lower robe, Antarawasaka, and he's wearing upper robe, yes, Uttarasanga, and also he also folding one upper robe, put on his shoulder, and then he walking around, but the upper robe it look like a Sangati, but he don't say the Samanera, he didn't mention that he is a bhikkhu, or he didn't say that he's a bhikkhu, he don't say he how many wasa, or he don't have any intention, he didn't enjoy any kamavacha with the bhikkhu. In this case, did he commit stealing appearance? So that means the one is wearing the robe, Look and like then he look like the bhikkhu, but he didn't join this some the karma. Got it? Yes. Yeah, even though if he the accept, or if he announce he is the bhikkhu, no, he is a bhikkhu too. He just lets know other he is a bhikkhu or something like that. This one is called he is stealing the appearance. Yeah, but in this case he doesn't have that intention at all. He doesn't have the intention that stealing. So the question like that, even though if he does not have the some kinds of the intention to steal the appearance, so he should not wear, because he is not really the Samnita or bhikkhu, so he should not wear this robe, because the robe is only the the sign for the Samnita and bhikkhu, no. So that if he do not the attention to stealing the appearance, he should not wear. He should wear just other the clothes, no. Because this one is the mark of the bhikkhu. Okay. He is Samanera. He is Samanera. Yeah, he is the Samanera. Yeah. The question here from Samanera said, the Samanera, he wearing the robe, and then he just fold the Antara was Uttara Sangha, look like a Sangati, like that is the question here mean. Because the bhikkhu we have a Sangati put on the shoulder, so the Samanera also do the same. He also folding his upper robe and put like that on the shoulder, look like a Sangati. So, but he doesn't have the intention of stealing the appearance. So in this case, is it okay for him, or did he commit? He got some doubt in his mind. Yeah. It is okay. It is okay, because just he using this aparels, just holding and put the shoulder is okay. Doesn't matter. Yes. Và vì Saji đi hỏi thì câu hỏi này thực ra thì khi mà Saji, tại vì thứ nhất là không có cái tác ý rồi, và chỉ có là cái y vai trái mà gấp lại giống như cái tăng ở lê vắt ở trên vai, thì vị này sẽ không phạm vào cái tội trộm tăng tướng, tại vì vị này cũng không có nói về Hà Lạp, không có sinh hoạt cùng với chư tăng những cái tăng sự. Còn và nếu mà trường hợp ấy, ngược lại, nếu mà trường hợp mà vị Saji này có nói về Hà Lạp, nói về Hà Lạp và lại có tham dự những tăng sự cùng với tỳ kheo, nhận mình là tỳ kheo, nói mình là tỳ kheo, thì trường hợp đó mới thuộc vào trộm tăng tướng. Yes. Câu hỏi thứ hai. Yes, yes. Nếu vị tỳ kheo đi khất thực được nhiều vật thực không dùng hết rồi, ta ý xả bỏ vật thực dư thừa như vậy, vật thực dư ấy không còn là của vị tỳ kheo nữa, vậy người cư sĩ hay người thế tục nào đó đến lấy vật thực dư đó, vị tỳ kheo có phạm tội hay không? Yes, this question also from the Samanera said, if for the bhikkhu who is going for alms round for Pindapata, and then he receives many extra food, after consume as much as he can consume, and then the leftover food he just relinquish away the leftover food. So that leftover food taken by some others, like some lay people. So is that any apathy for the bhikkhu? Yes, yeah. And any problem for the lay people? Sayadaw can clear the question. Mean
The bhikkhu who that is going means that, for to example, bhikkhu who accept the food, so make just it he extra. consume and over, Yeah. the other, the extra food, he Yes. relinquish to the lay Yes. people. Correct? Yes. So Yes. it Yes. is It's no really problem. yes. Yes. Yeah, Yes. he can relinquish. It's no problem. Just but these people is for example, some people are just like a kapiya to help the bhikkhu. So to the bhikkhu can relinquish these some the food to those as a kapiya. So it is no problem. The Yes. people also have do not problem. Yes. Yes. Và như ngài Sayadaw có dạy ở đây, đó là khi vị tỳ kheo khất thực mà thọ dụng vật thực rồi và thực dư thừa rồi, thì vị tỳ kheo có thể xả, và xả là có thể xả cho những người cấp giá, là giúp đỡ hộ độ cho vị tỳ kheo, hoặc là có thể xả cho người cư sĩ, có thể xả cái vật thực đó, và thực dư thừa đó không có sao. Như là vị tỳ kheo thọ dụng xong rồi và cái đồ đó xả, và cái người đó lấy cũng không có sao hết cả, tại vì vật thực đó đã được thọ dụng và đã dư và được xả đi. Yes. Yes, I know. And yeah. And yeah, we have từ hành giả Tuệ An. Dear Sayadaw, can Sayadaw please explain in brief what is the meaning of Phassa Nirodha Vedana Nirodho? Because I cannot understand how contact ceases in the reality, even with an arahant, without contact with the phassa. How can the mentality progress to rise up, to arise? Does this Dhamma sentence mean the sensation of clinging to the phassa, dear Sayadaw? This one is the sequence of the DJ. Avijja Nirodha, Sankhara Nirodha, Sankhara Nirodha, Vijnana Nirodha, Vijnana Nirodha, Namaro. This one is a sequence. Yes. But Phassa Nirodha, Vedana Nirodha. So that means this one is a sequence. So we should understand this the past. Actually, if there is a Vedana Nirodha means the exception that this Nirodha Samabati, no? Exception the Nirodha Samabati, cessation of the cessation the attainment, no? Cessation of the attainment. So exception that this one, the Vedana is always exist with the consciousness. If there is a consciousness, there is the Vedana. So the only the who are the take the final cessation. So at that time there is no more the nama and rupa. So at that time no more the feeling. So this one is the way. So that we should understand. But how do the practice mean? If we can the practice the meditation, the systematically step by step. That finally, if you realize the nibbana, so if you can take the final cessation, so at that time there no more the avijja, sankhara, vijnana, nama, rupa, and then the phassa, vedana, etc. So this one is a sequence, the sentence we should understand. So not the sometimes we should not watch the one the past. It will be the wrong view. Okay. Yes. Sayadaw, I need to translate into Vietnamese the question first. Okay. Câu hỏi của chư tăng Tuệ An ở đây có nghĩa rằng thưa ngài Sayadaw, là xin ngài Sayadaw có thể giải thích ngắn gọn về thế nào là xúc diệt thì thọ diệt ở đây, bởi vì con không hiểu làm thế nào mà lại xúc lại diệt trong cái trường hợp trong thực tế là như thế nào. Và như vậy ngay cả vị A-la-hán nếu không có xúc thì vẫn có, thì làm thế nào mà lại có được những cái danh pháp sanh khởi. Và như vậy cái câu ở đây nghĩa là câu pháp này, đoạn pháp này, câu này thì có ý nghĩa là như thế nào, khi mà tại sao mà cái sự diệt của các thủ hay là cái sự diệt của về cái xúc này là như thế nào, thưa ngài Sayadaw? Thì ngài Sayadaw mới nói chúng ta rất là rõ ràng, chúng ta khi mà nghe pháp
đọc Pháp chúng ta phải hiểu cả một câu, chứ đừng có lấy một đoạn. Lấy một đoạn ra rất là dễ nắm giữ vào cái tà kiến. Và nữa ở đây, đó là câu này là Avicca Paccaya Sankara, Sankara Paccaya Viññāṇaṃ, Viññāṇa Paccaya Nāma-rūpaṃ, Nāma-rūpaṃ Paccaya Sarayataṇaṃ. Thì là như vậy, đó là trong cái trường trong về duyên phần duyên khởi, có nghĩa rằng ở đây là gì? Là do cái này sinh thì cái kia sanh, tức là do là vô minh thì có các hành sanh, và do các hành sanh thì có thức sanh, do duyên do thức sanh thì có danh sắc, và do danh sắc thì có sáu xứ, và do sáu xứ thì có xúc, và có xúc ở đây thì có thọ. Và ngược lại ở đây thì trong trường hợp này, đó là hành giả đây có hỏi, đó là Phassa Nirodo, Vedana Nirodo, thì có nghĩa là ở đây nghĩa là gì? Khi mà có thọ diệt, xúc mà diệt, xúc diệt ở đây thì thọ sẽ diệt. Ở đây nghĩa là gì? Khi mà chỉ trường hợp đó là ngay cả các vị A-la-hán khi mà thì vẫn có thọ và vẫn có xúc ở đây. Cái trường hợp mà xúc và thọ diệt hoàn toàn ở đây, đó là khi mà các ngài nhập niết bàn thì không còn nama, không còn rupa, không còn danh, không còn sắc, không còn thọ, thì đó là trường hợp mà các vị A-la-hán nhập niết bàn. Thì chúng ta phải hiểu là như vậy. Còn nếu mà trường hợp bình thường thì các vị vẫn có xúc, vẫn có thọ, chứ không phải là không có. Nên là bất kỳ khi nào mà chúng ta học một bài kinh hay một bài pháp, chúng ta phải nhìn một cách tổng quát, cách toàn diện. Chúng ta không nên bắt một cái thôi, nhặt một cái nào đoạn chúng ta thích, hay nhặt một phần nào đó ra, thì rất dễ là chúng ta nắm bắt vào cái tà kiến. Bởi vì chúng ta không có một cái sự hiểu toàn diện, một cái sự hiểu tổng quát, mà chúng ta có một cái sự hiểu phiến diện, bởi vì chúng ta lấy một phần của bài kinh. Nên là chúng ta hiểu như vậy. Chỉ có khi mà nhập niết bàn thì lúc đó mới hết thọ và mới hết về xúc và thọ ở đây. Còn nếu không thì vẫn còn. Yes, Sayadaw. So now time is up. Sayadaw, so the question also, Sayadaw answer a lot of questions. So may Sayadaw lead us for the sharing of merit. Yes. So ngài Sayadaw sẽ dẫn dắt chúng ta chia phước và hồi hướng. Chúng ta đọc theo ngài Sayadaw. Yes. So repeat after me, no? Yes, chúng ta đọc theo ngài Sayadaw. Yes. Etawata cha amehi Etawata cha amehi Sambaram punya sambaram Sambaram punya sambaram Sabbe deva numodantu Sabbe dewa anumodantu Sabbe buddha numodantu Sabbe Buddha anumodantu Sabbe saddha numodantu Sabbe sattva anumodantu Sabba sambati siddhiya Sabba sambati siddhiya Idam me ñātinam hodu Idam me ñātinam hondu Sukhita hondu ñātayo Sukhita hondu ñātayo Mama punya bhagan Mama punya bhagang Sabba sadhanam Sabba sattanam Pājemi Pācemi Te sabbe Te sabbe Me samam Me samam Punya bhagan Punya bhagang Labantu Labandu Sādhu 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 Sādhu, Sādhu, Sādhu. Nam mô Buddhaya, Nam mô Dhammaya, Nam mô Sankhaya. Thank you, Sayadaw, for the wonderful Dhamma talk, and thank you, Bhante Paṭhamanātha, for the wonderful translation today. We would like to share all our merits that we have accumulated by keeping Sila, learning Dhamma, and practicing Dhamma to part of Sayadaw Trì. May Sayadaw be strong, healthy, and long life. We also thank everyone for your time and participation. See you all in the next Dhamma class. May all be well and happy. May the light of Dhamma always shine upon us.
Chúng con xin kính tri ân Ngài Sayadaw đã thuyết một thời Pháp rất tuyệt vời và kính tri ân Phàn Tê Pháp Thắng đã phiên dịch cho chúng con. Chúng con xin kính tri dâng đến Ngài Ba Ốc Sayadaw những quả phước mà chúng con đã trong sạch làm đây bằng cách giữ giới, học Pháp và hành Pháp. Chúng con kính mong Ngài Ba Ốc Sayadaw Pháp thể khinh an, thân tâm an lạc, mãi là bóng mát cho chúng con nương nhờ. Xin cảm ơn quý vị đã tham dự buổi thính Pháp ngày hôm nay. Xin hẹn gặp lại tất cả trong buổi học Pháp lần sau. Thay mặt ban tổ chức, chúng con kính chúc toàn thể đại chúng được hạnh phúc và an lành. Nguyện mong cho tất cả chúng ta luôn luôn được sống trong hào quang của chánh Pháp. Sādhu, Sādhu, Sādhu. Sādhu. Sādhu, Sādhu, Sayadaw. Good night, Sayadaw. Rồi chúc tất cả chúng ta được hạnh phúc an lành. Thank you.